Tuần vừa rồi, thí sinh Lê Quang Minh mang mã số 05 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Lương Văn Định đến từ quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh có số điện thoại 0924 7263XX đã may mắn nhận được quà tặng từ Maloca là một máy rửa chén đứng độc lập và một máy sấy chén với tổng trị giá 27 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là một lò nướng âm tủ và một lò vi sóng với tổng trị giá 30 triệu đồng. Giải thưởng bình chọn được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, Hoài Anh đã xuất sắc giành chiến thắng xích sao trước Quang Minh, đoạt lấy chiếc vé thứ hai vào chung kết để đối đầu với Nhã Uyên. Xin từ biệt Quang Minh và chúc bạn đạt được nhiều thành công trong cuộc sống. Tuần này, Hoài Anh và Nhã Uyên sẽ tham gia vào thử thách cuối cùng của chương trình, trận chiến khốc liệt nhất, hoành tráng nhất để tìm ra quán quân mùa đầu tiên của căn hộ trong mơ. Người sẽ được vinh danh là nhà thiết kế trẻ tuổi tài năng nhất và nhận được chiếc chìa khóa mở vào căn hộ Officetel The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Chương trình Căn hộ trong mơ được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Không biết là cái thử thách tới chúng ta phải làm gì đây. Vì tập trước đã phải làm cả một căn hộ rồi. Cái khối lượng công việc rất là nhiều đúng không? Nhưng mà căn hộ nó chỉ thẳng thôi, nó không ấy. Xin chào buổi sáng, Nhã Uyên, Hoài Anh. Ngày hôm nay tôi gặp các bạn ở đây với chặng đường cuối cùng và hai bạn có cơ hội trở thành quán quân đầu tiên của chương trình Căn hộ trong mơ 2016. Các bạn có cảm nghĩ như thế nào? Xin mời Hoài Anh. Đã trải qua rất là nhiều thử thách của chương trình rồi thì bây giờ cái thử thách cuối cùng này bọn em phải quyết tâm hết sức cũng như là thể hiện những cái mà bọn em đã đúc rút được trong chương trình. Còn Nhã Uyên thì sao? Bắt đầu tham gia chương trình thì em đến đây để xem mình có thể làm được những gì và học hỏi được những gì. Đây là cuộc chơi cuối, trận chiến cuối, em sẽ làm hết mình. Rồi, tôi thấy hai bạn có tinh thần quyết tâm rất là tốt. Và sau đây tôi xin được công bố đề tài của thử thách vòng chung kết của cuộc thi. Chính là các bạn sẽ thiết kế một căn hộ hoàn chỉnh và căn hộ đó theo chủ đề là căn hộ trong mơ của chính các bạn. Các bạn sẽ có 180 triệu và có 30 giờ để thực hiện. Bên cạnh đó, các bạn có 20 giờ của đội hỗ trợ sẽ hỗ trợ cho các bạn trong quá trình thi công. Và thử thách phụ dành cho tuần này chính là các bạn sẽ phải ứng dụng xu hướng màu sắc của Dulux Color of the Year 2017. Đó chính là màu xanh denim. Hoặc là các bạn sẽ áp dụng một trong 4 chủ đề màu sắc xu hướng của năm 2017. Đó chính là tôi sống, tôi là, tôi sống, tôi thuộc về, tôi sống, tôi làm việc và tôi sống, tôi trải nghiệm. Tôi nghĩ rằng các bạn sẽ có rất nhiều những dự định, những ấp ủ, những ý tưởng dành cho căn hộ trong mơ của chính mình. Đây chính là hai chiếc chìa khóa mở vào hai căn hộ mơ ước, hai căn hộ mà các bạn sẽ truyền tải tất cả ước mơ của mình vào bên trong đó. Hoài Anh luôn tâm niệm là thành công thì không phải là mình đặt cho mình một cái đích đến mà nó là cả một quá trình. Chính vì thế ngay từ đầu cuộc thi thì Hoài Anh không bao giờ xác định cho mình là mình phải cố gắng để giành được ngôi vị cao nhất, mà mình chỉ luôn cố gắng làm như thế nào để có thể được đi xa nhất. Đối với Uyên đây không chỉ là một cuộc chơi mà đó là một cái trận đấu cuối cùng để Uyên khẳng định bản thân mình. Và Hoài Anh, Nhã Uyên, sẵn sàng chưa? Sẵn sàng! Và thử thách tuần 13 chính thức bắt đầu! Tìm thử coi nó ở đâu. Đi cô nhanh đi. Trời ơi nhanh lắm. Sao rồi? Anh biết không, thử thách trước không có anh mình không thể
thành được. Thế là em bảo là anh là người trợ giúp tốt nhất. Vui được gặp lại anh. Nhưng mà cái thử thách này nó khó hơn nữa đó. Sao rồi? Mình sẽ làm hết nguyên cái căn hộ này. Và chủ đề của chúng ta là căn hộ trong mơ của bạn. Và ngoài ra thử thách phụ chính là sử dụng những cái tông màu của Dulux năm 2017. Đó là màu denim, màu xanh denim. Ở đây mình có 4 chủ đề chính. Tôi là ai, tôi thuộc về đâu, tôi làm việc gì và tôi trải nghiệm những gì. Thì em đang nghĩ đến cái chủ đề tôi trải nghiệm, có những cái trải nghiệm gì trong cuộc sống. Và với cái tông màu xanh này em sẽ lấy hình ảnh về biển đảo quê hương. Ở thử thách lần này thì Uyên muốn làm những gì mà mình thích. Và cái mà Uyên đưa ra chủ đề, ý tưởng đó là về Việt Nam. Em muốn là khi mà có một người nước ngoài nào tình cờ nhìn thấy cái tác phẩm của mình biết đây là tác phẩm của một người Việt Nam. Ok. Em nghĩ là em sẽ có một cái bộ sưu tập về những nồi cá biển chẳng hạn. Mà nó thật là sinh động. Đúng rồi. Từ đầu chương trình đến rồi ấy, là em rất là thích làm về Việt Nam. Thì em cũng muốn mang cái nét Việt Nam vào trong cái thiết kế của mình. Như là cái căn nhà mà kiểu hồi bé mới sinh ra thì em ở cùng với ông bà và bố mẹ. Thì nó là những năm 90 nhưng mà em vẫn kết hợp nó với hiện đại. Mình muốn là cái không gian này nó không chỉ là dành cho cái bản thân mình rất là yêu thích, mà những người thân của mình, những người mình yêu quý cũng có thể yêu thích không gian này và cũng có thể muốn sống ở trong không gian này cùng với Hoài Anh. Thì em chỉ đưa những cái hình ảnh, những cái kỷ niệm xưa cũ của mình vào trong cái căn hộ. Nó có thể đẩy vào thành như bộ sưu tập á. Thì ở cái mảng sau sofa em có thể làm cái bộ sưu tập đấy. Em có thể sử dụng những cái chất liệu như là gạch bông. Em nghĩ bây giờ việc đầu tiên là mình phải đo kích thước. Phải đo đạt kích thước. 3m2, 1m14, 2m93. Bề Chiều ngang. ngang. cửa là 2m2. 2m1. Mảng tường này sẽ sơn màu trắng. Trắng. Và em muốn có thêm một cái màu ấm vô nữa. Màu ấm thì anh nghĩ là nếu mà mình đã đi cái tông của biển thì anh nghĩ là đi cái màu cát vàng. Màu này hoặc màu này. Bây giờ chúng ta quyết định là chọn cái tông màu Tôi làm là việc. tôi sống, tôi làm việc. Xanh denim màu này. Đây. Bây giờ xong màu, xong gỗ, xong hết đồ nào hết rồi. Mình đi mua đồ đi anh, trễ rồi. Đi mua sắm, đi mua sắm. Trời ơi, hôm nay phải mua rất là nhiều. Lại cả một căn hộ. Cầm nước. Trời anh. Đi anh. Wow, đi thôi. Trong tuần này, các thí sinh sẽ được mua sắm tại trung tâm nội thất cao cấp An Dương Home và trung tâm phụ kiện nội thất Hafler. Chúc Nhã Uyên và Hoài Anh may mắn. Đẹp quá ha. Cái âm này hay nhỉ? Sao lại lấy loại này ha? Cho em cái đấy mà cỡ 60 chị nhá. Đây là 5,8 triệu đây đúng không? Cái bồn rửa. Đẹp quá ha. Em thấy cái này được, cho em cái này luôn. Cho em bếp mà bếp ga loại cỡ nhỏ nhất. Dạ, bếp ga của bên em là cùng một pha hết. Là 800 hả? Dạ. Thôi rồi em lấy cái bếp 3 này cũng được. Chị ơi, em quyết định chọn những cái sản phẩm đấy thì bây giờ mình ra mình tính tiền nhé. Dạ. Cây có cây nào 3 mét không? Em cái cửa sổ của mình là 1m75 mà. Em đang nhớ cửa ra vào. Không, cái cửa sổ mình 1m75 mà cái chiều ấy nó có 1m65 mà. Em nhớ không? Nhớ rồi. Đổi lại cái đó đi. Trong ngày hôm nay khi mà hỗ trợ Uyên ở sự thử thách cuối cùng, cái gì mà mình cảm thấy nó không ổn ở bản thân mình thì mình sẽ góp ý. 2 mét rồi là cái này. Rồi với lại 2 cây đen. Ôi xinh quá. Trong này nhiều đồ thích quá. Cái này cũng được mà anh ơi. Nó lệch màu gỗ. Trời ơi, chịu thôi chứ bây giờ. Cái em thích á là cái trông nó giống như cái tủ cũ của Việt Nam hồi xưa cô. Kệ dài kìa em. Mà anh ơi. Dạ. Em nhìn rồi nhưng nó bị hiện đại quá. Cái thử thách lần này thì nghĩ là Hoài Anh đang bị áp lực. Nghĩa là Hoài Anh không còn kiểu như là thoải mái như lần trước. Không có phương án thì đành dùng cái này thôi. Hoài Anh. Chị ơi, tính cọc Hoài cho Anh. kia được không? Anh ơi, từ từ em đang không mua được đồ ở đây. Cái được không?
Em đủ ghế rồi, bây giờ em chỉ cần ghế bàn học thôi anh. Wow. Trời, mấy cái màu này đẹp quá à. 500.000. Mấy cái thôi. Mình mua hoa giả đi. Hoa này một nhánh bao nhiêu em quên mất rồi. Bao nhiêu? 290 à? Mua nào phải mua số lượng nhiều. Nè, được nè. Ghé thêm một cây nữa thôi. Mua này đi. Gì á? Trời ơi! Đẹp mà, đợi đi. Mà chụp đèn này cũng đẹp mà. Chụp đèn này mình chưa dùng nè. Đợi đi, anh ra kiếm một cái nữa cho có cặp. Để lần này thì nghĩa cũng muốn là mình pha trò một chút để mang lại cái gì đó nó thoải mái cho Hoài Anh. Nghĩa muốn kéo lại không khí, vì Hoài Anh khi mà mình căng thẳng quá thì khả năng sáng tạo mình sẽ bị giảm. Thấy chưa? Trời ơi! Cái này là bao nhiêu ấy ạ anh? 850 là cả dây đèn à? Rồi cho em một bộ này. Cái này xinh phết này. Xin giới thiệu với chị, đây là mẫu thảm mới nhất bên em đó nha. Dạ. Chỉ có 1.990.000 thôi. Mua một cái thảm tặng một tờ giấy. Không có chỉ có gì hết. Chắc cái thảm này đang là ổn nhất. Mà cũng 5 triệu anh ạ. Cái thời gian đầu đi mua sắm thì Hoàng Anh cảm thấy rất là áp lực. Vì cái khối lượng đồ cần mua quá là nhiều. Thì anh Nghĩa lại là người đã giúp mình lấy lại được những cái cảm giác vui vẻ. Ây da, sao mà nóng vậy đó hả? Anh Nghĩa ơi! Hả, có anh nè. Trời ơi! Hôm nay thành live show của anh hả? Nè em bảo. Nhanh lên. Còn 4 phút nữa, nhanh lên. Nhưng mà di chuyển. Anh Nghĩa! Chị em lấy cái bếp này, chị cho em xem cái bồn rửa hả chị? Em lấy cái bồn rửa này nha chị. Còn hàng không chị? Còn. Dạ. Còn cái vòi. Dạ em lấy mẫu này nha. Dạ. Cái ý tưởng ban đầu của Hoài Anh đó là mang những hình ảnh hoài niệm vào trong không gian này. Chính vì thế mà Hoài Anh cần những cái đồ đạc nó khơi gợi về quá khứ. Và những cái đồ vật cổ như vậy thì thực sự là nó rất là khó để có thể tìm kiếm mua được. Vì đôi khi đồ cổ nó là vô giá. Mình muốn có được cái bộ sưu tập đó thì mình phải quan sát xung quanh, là mình tận dụng những cái khả năng, những cái kinh nghiệm của mình về giao tiếp. Em rất là ước ao và mong muốn được mượn cái máy này để trưng ở trong cái căn phòng của bọn em thiết kế. Sau đó bọn em sẽ mang trả lại hoàn lại đây. Tại vì cái này mình cũng không bán, giá trị của nó cũng cao. Em cảm ơn anh ạ. Có cái bàn cân nè. Cái cân này nó không có giá trị bằng cái cassette này đâu anh ha. Nhưng mà em thích cái này mà em đòi lấy cái này mà. Nhưng ý là cho em mượn cả hai cái. Quay xong chương trình là bọn em gửi lại luôn. Dạ. Thế còn mấy cái chai rượu này anh có cần dùng không ạ? Anh cho em mượn luôn để em đỡ tốn tiền mua rượu. Xin cảm ơn anh. Trời ơi, anh tốt quá luôn. Tôi không mất tiền mua rượu rồi, sung sướng quá. Hàng dễ vỡ. Rồi hàng dễ vỡ không luôn á. Trời ơi, hôm nay toàn đồ nặng. Ôi trời ơi. Vậy là căn hộ trong mơ đã đi đến chặng đường cuối cùng là thử thách trận chung kết, thiết kế một căn hộ hoàn chỉnh trong một điều kiện thời gian giới hạn. Các bạn thí sinh gần như đã trải qua tất cả những không gian chức năng của một căn hộ. Vậy điều quan trọng nhất của thử thách lần này là gì? Đó chính là những không gian phải có một sự kết nối với nhau về ý tưởng và phong cách. Đây là một cuộc chiến quan trọng mà các bạn thí sinh phải thể hiện được năng lực sáng tạo của mình, năng lực thẩm mỹ, khả năng tư duy, bố cục không gian và tìm tòi một chủ đề mới. Mọi sơ suất và những lỗi lầm thơ ngây đều có thể ảnh hưởng quan trọng đến cơ hội chiến thắng của các bạn. Tôi đang rất háo hức để chờ đợi, thưởng thức những kết quả mỹ mãn mà các bạn thí sinh Hoài Anh và Nhã Uyên mang lại. Hãy cùng chờ đợi nhé!
Nè, hồi nữa em sẽ kéo gì nè. Đó, thì chỉ cần hai cái nó đang ướt, nó chồng với nhau là sẽ kéo ra hiệu ứng thôi. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ hoàn thành xong những cái phần mà thô ở trong phòng. Với thử thách lần này thì nhóm Anh sẽ phải sử dụng màu sơn Color of the Year của Dulux là màu xanh jean. Sẽ là xu hướng của năm mới. Ý tưởng của Uyên hơi hướng nào về biển cả và những cái gì mộc mạc đơn sơ của Việt Nam đưa vào, thì đây là một cái khoảng không gian về một cái làng chài biển. Anh có đưa ra ý tưởng là một mảng vỡ của gạch nhưng mà một cách tự nhiên, thì anh nghĩ là người đã thực hiện nó cho Hoài Anh. Không, thế này nó bị thẳng quá. Anh bể, anh làm như này nó bể luôn rồi. Em sợ nhất là nó bị như này mà bị bể á. Đấy, nó bị vỡ là vỡ ra hết luôn á. Cái gạch này rất là khó đúng không? Thì thế em mới hỏi xem là có làm được không thì quyết. Cái mảng là cái 100 viên luôn. Cái việc bể là sẽ bể như vậy, mà có số viên mất, viên thiếu sẽ là cái mảng đó. Thiếu là thiếu một viên, cả một viên, hoặc là thiếu nửa viên, chứ không phải là nó mẻ như vậy. Em đừng đi vào cái tiểu tiết quá. Vấn đề là em đang đi vào cái tiểu tiết của từng viên. Thì anh xem cái hướng giải quyết như thế nó có được không? Đó. Thì mỗi người có một cái ý tưởng. Đúng thiệt là anh là một cô gái rất là lì. Bây giờ nói chung là bây giờ em muốn làm như vậy đúng không? Thì là anh không có ý kiến gì về cái phương án đấy của em đúng không? Anh chỉ có cái ý kiến về cái việc là em đập từng một tí một thì nó mất thời gian chứ gì. Cái sự đóng góp của mình đó thì không giống như bị phớt lờ đi á. Hầu như là Nghĩa rất là khó khi mà tranh luận á. Bây giờ cứ em lên sẽ tính thời gian, em tính xem là mất bao nhiêu lâu nếu em cảm thấy là đủ thời gian thì cứ đi hết. Rồi có bột market rồi. Tại vì em muốn làm cái bề mặt nó giống như là mình làm cái tường đất ngày xưa, tường đất trộn rơm á. Cái này gọi là chay chép. Thích quá. Hiện tại thì Uyên đang xử lý cái mảng tường chính chỗ tivi. Thì cái mảng tường này ý tưởng của Uyên nào Uyên muốn mô phỏng lại cái mảng tường đất hồi xưa. Tại ở nhà mình thì hay dùng đất trộn với rơm để mà tạo nên cái mảng tường. Khi mà người ta nhìn vào sẽ có một cái chút gì đó gợi nhớ về tuổi thơ, về quê hương. Cái ý tưởng của Uyên là như vậy. Hoài Anh. Dạ. Xin chào Trung Nghĩa. Hoài Anh đang làm cái gì đó? Ý tưởng chính ở trong căn phòng thì em muốn mang những cái hoài niệm, những cái hình ảnh xưa cũ khi mà hồi bé em được ở chung căn nhà với ông bà ngoại. Cái nguyên vật liệu em sử dụng lần này nó là những cái nguyên vật liệu cũ hồi xưa. Ví dụ? Gạch bông ạ. Tôi nghĩ ý tưởng đó rất là cảm xúc. Hoài Anh cho tôi xem thử coi cái gạch đó như thế nào. Những gạch bông cũ. Màu này đẹp á ha. Em màu không... cam phối đẹp á. Dạ. Để coi, trước tiên là mình phải lấy cái này, mình đưa vào trong cái tổng thể màu sắc của căn phòng thử coi. Tôi nghĩ là màu sắc này khi phối vào trong cái màu xanh này rất đẹp. Và đến giờ phút này là Hoài Anh là đã thể hiện được cái khả năng về màu sắc của mình khá tốt rồi đó. Và tôi có mang một món quà đến cho các bạn. Và món quà này tôi nghĩ là nó cỡ này, để ra tôi ôm vào cho các bạn. Sao bây giờ em sợ quà quá hả? Sợ quà quá hả? Anh ơi, cỡ này. Xin giới thiệu với Hoài Anh và Trung Nghĩa.
Đây là bạn Hoàng Sơn. Hoàng Sơn hiện tại đang là một họa sĩ vẽ tranh tường. Và Hoàng Sơn là một trong những bạn vẽ tranh tường rất kinh nghiệm. Và chắc chắn là tôi đã kiếm được một người trợ thủ đắc lực để làm sao hỗ trợ cho cái thiết kế của Hoài Anh trong cái lần này. Trong ngày hôm nay thì Hoài Anh có dự định là vẽ tranh tường nữa. Nhưng mà bất ngờ là anh Hữu Vinh đến và mang theo một món quà, đó chính là một nghệ sĩ vẽ tranh tường. Thì nhóm Hoài Anh sẽ không phải lo lắng nhiều về phần thể hiện cái ý tưởng của mình lên tường nữa. Xin chào Hoàng Sơn. Trời ơi, vị cứu tinh cho thử thách lần này của nhóm mình. Thì ý tưởng vẽ tranh tường của bọn mình là lấy những cái họa tiết mà từ chăn con công hay là những cái bát sứ mà có những cái bông hoa. Cái bố cục mà mình định vẽ thì nó sẽ kiểu như thế này. Hoàng Sơn cố gắng nha. Chúc Hoài Anh với Trung Nghĩa cộng tác thật tốt với lại là Hoàng Sơn để làm sao cái thiết kế của mình thật đẹp nha. Và tạm biệt các bạn, và tôi sẽ quay lại ha. Tạm biệt. Sơn ơi, thì hẹn Sơn vào ngày thi công ngày mai. Sơn cố gắng giúp mình thử thách này nhá. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Xin chào. Chào anh. Chào Hoàng Quân, chào Nhã Uyên. Dạ. Ồ, cái gì mà lem nhem quá vậy? Gì khủng khiếp quá vậy? Điều gì dẫn Nhã Uyên đến chọn cái chất liệu này cho cái không gian này? Cái căn hộ trong mơ của em á, thì hiện tại em đang muốn thể hiện một cái tình cảm gì đó với quê hương của mình qua những cái hình ảnh như là vách đất, những con cá của biển hoặc là màu sắc về biển. Ở phía trên này á, thì em có mua những cái rổ rá mà đang mây che đó. Sau đó em sẽ vẽ hình những con cá, em sẽ úp lên đó. Nghe qua có vẻ hấp dẫn quá ha. Dạ. Coi như là hôm nay chúng ta đang ở ngày thứ hai của cái quá trình các bạn thi công. Tôi mang theo cho Nhã Uyên một món quà. Để tôi ra tôi bưng cái món quà đó vô nha. Quen Quen hả? Sao quen được hay vậy? Trung trường hả? Món quà này bự quá. Giới thiệu với Hoàng Quân, đây là một gương mặt, một họa sĩ khá thành công và cũng rất nổi tiếng trong giới về vẽ mỹ thuật trong không gian nội thất. Vậy là yên tâm rồi, Và bạn tên là Thu Hảo, đến đây để hỗ trợ cho hai bạn. Uyên cũng đã có ý định là mình sẽ vẽ một cái gì đó, một cái sản phẩm làm bằng tay thủ công. Thật là may mắn khi mà được hỗ trợ khi một người vẽ nữa. Ở cái mảng tường này á, em sẽ dùng những cái mẹt mà đan bằng mây tre. Và sau đó là mình sẽ vẽ hình những con cá cát điệu lên trên đó và treo ở đây một mảng tường. Em ý đồ của em khi mà sơn cái mảng tường ở dưới màu xanh đậm và ở trên xanh nhạt, giống như là mình đang ở dưới đáy đại dương. Cái mảng tường trắng bên này á, em muốn là chừa trắng và vẽ bằng những cái nét màu đen, những cái hình ảnh của quê hương như là quả khế, quả dừa, quả chuối, cây dừa. Nói chung là em chỉ chọn những cái hình ảnh cực kỳ gần gũi và thân thương để đưa vào. Nhưng mà tôi đang có hơi một cái điều lo lắng là một bên là một vựa hải sản, một bên là một vựa trái cây. Cẩn thận nha. Việt Nam mình là cây trái sum xê và cá cơm đầy mực. Vậy hả? Chị tranh thủ sắp xếp rồi quay lại phụ em nha. Ok rồi. Dạ chị. Bye. Cảm ơn chị nha. Cái ý tưởng của Uyên và cái suy nghĩ của chị nó đồng nhất với nhau. Thì Uyên nghĩ là ngày mai khi bắt đầu vào công việc thì hai chị em sẽ làm việc thoải mái với nhau. Bây giờ nhá, một người đi rulo còn một người đi cái cọ, thì anh đi rulo đi còn em đi cọ cho. Cái này là nhúng vào một cái là cho lên tường luôn, lớp sơn càng dày càng tốt. Thế nào vẫn chỗ có chỗ không là không đều rồi. Vì cái sơn này nó nặng lắm, anh lăn nó không đi hết được. Bây giờ anh lại đi cọ đi. Anh ơi nhiều nữa, chỗ này nó chưa có gì này. Cố lên anh, em sợ bên dưới khô mất. Chưa khô đâu. Thôi anh đừng đi lại nữa. Em sợ bên dưới khô mất. Được rồi anh. Bây giờ em làm việc với anh, em có tin tưởng anh không? Nhưng mà em sợ nó khô. Không phải là tin tưởng hay không, mà em cũng từng làm rồi. Ủa chứ em nghĩ anh không biết làm cái này hay sao? Nhưng mà thử thách trước em với Minh làm rồi. Còn bọn mình học training một lần em có biết. Thôi em làm đi. Em sợ nó khô hết là mất cả công mình ấy luôn á. Sơn thì không biết sơn. Giờ hết muốn nói. Mình
mình muốn bỏ ra ngoài thôi. Khi mà làm việc một nhóm á, mà mình không có sự tin tưởng từ cái người đồng đội của mình, mệt lắm rồi. Cái lo lắng nhất là việc để xử lý cho mảng gạch này nó phải tự nhiên, nó cảm giác như là nó thật một chút. Thì nếu như mình đẩy thô như vậy thì nó sẽ bị quá tươi, nó không có thật. Thì cái đó mới là cái khó khăn nhất mà tụi mình đang quan tâm tới. Cái mảng gạch của mình nó có sự ngẫu hứng, nhưng mà nhìn vào thì về cái màu sắc nó vẫn phải đảm bảo được cái sự bắt mắt, cũng như là nó có một cái chú ý của Hoài Anh. Khi mà trong 4 ô gạch thì luôn có một ô có sự khác biệt. Hoài Anh tiếp khách. Các em làm gì đây? Hoàng Khải không thích điều này. Ai bảo anh thế? Hoàng Khải không thích. Anh nhầm rồi. Anh Khải là cực kỳ thích cái gu mà Việt Nam của em luôn đó. Để Khải vào Khải xem nhé. Trời ơi, Em an tâm đi, anh qua bên kia. Vâng, anh qua xem có gì anh về kể em ha. Này gạch phải không? Giống gạch vậy? Vô đây coi có gì trong đây không? Mở cửa coi, trời làm cái gì vậy? Mở cửa coi. Cái gì mà giấu vậy? Có chiêu trò gì trong đây không? Mở ra coi. Mở ra. Giấu diêm. Kỳ cục quá đi. Không có giấu chi hết. Chúng ta là một gia đình. Là gia đình là phải hết mình. Ồ, cái gì mà rằn ri bông qua bông huệ quá trời quá. Hôm nay có qua phòng của Hoài Anh thì thấy cái tiến độ thi công thì có vẻ như là của Uyên đang thắng thế về mặt thời gian. Tại vì đơn giản thì Uyên phân chia công việc rất là tốt. Từng tay. Mai làm tiếp. Rồi hết giờ rồi, xuống đi. Trời, còn quá chừng nhiều việc luôn. Nghỉ ngơi anh. Ngày thi công thứ 3 của đội Uyên thì thật sự là không làm được nhiều công việc như ở những ngày trước. Do là cái thời gian mà đợi gỗ về lắp những cái đồ nội thất vào, thời gian đợi quá lâu. Để cắm thảm này chứ. Để ngang. Cái này ra. Trên. Tiến độ làm việc ngày hôm nay thì buổi sáng thì khi bắt đầu làm việc thì làm được một số việc nhưng mà nó chỉ là nho nhỏ thôi. Anh ơi, mình còn vấn đề là cái mảng tường màu cam á. Thì như em vẽ thử ra thì em thấy là cam nhiều bị rợ quá. Thì anh giúp em đi nó xuống bên phía góc tường này một chút này, xong rồi đi lên trên cái góc tường ở ngoài kia lan vào một chút. Thì em nghĩ là dùng sơn á, xong mình đi các góc, xong mình ở những cái mép á, mình lấy vải xong thấm nước mình chấm ra thì nó sẽ có cái sự loang tự nhiên. Xong đó Mình sẽ xử lý cái này trước nè, để xem nó ok rồi thì ngưng. Cái lò gạch này nó láng quá thì anh nghĩ là tôi sẽ thử là sử dụng bột rét để nó có một cái độ gồ về lên. nhưng mà mình vẫn cứ kết hợp vừa cả bột chét vừa cả Đúng rồi, cả hai. Nè, anh thích con nào anh vẽ đi. Vẽ đơn giản, xăm một màu lên, không thích quẹt. Vẽ sao? Giám khảo Hữu Vân vô nói con cá này nó xấu quá là chết queo luôn.
Mời vào. Không sao, vào đi. Chào Hoàng Sơn. Không sao. Rồi, ở đây bọn tớ đang mong chờ Hoàng Sơn đến quá để thực hiện xong cái mệnh. Em làm việc với Hoàng Sơn nhé. Dạ. Thì bây giờ là tớ muốn là làm cái gì đấy khác ở trên tường. Thì tớ muốn đi một cái chất liệu khác. Thì định dùng vải như thế này. Và tớ sẽ lấy cái màu xanh ở bên này cho qua đây và giải vải ở đây. Thì lúc mà Sơn vẽ thì nó sẽ đi từ trên tường và lan vào trong cái vải đó. Có thể mình xử lý được. Ok, cảm ơn Sơn. Trời ơi. Ngồi xuống chị, ngồi xuống. Của em chị ơi. Ok. Niềm cực hình của em là ngồi vẽ. Đây, cá phẩm hai đưa con cá đây. Đưa con úp lại Đưa con cá qua phải đây. úp ra, phải úp ra vậy là 1, 2, 2, 3. Yeah. Con này dễ thương hơn. Anh Quân lúc nào cũng nhường nhịn, có nghĩa là anh có cái sự cân bằng và giúp Uyên điều tiết được cái trạng thái khi mà mình quá căng thẳng. Thì đây là điều mà Uyên đang cần trong những thử thách cuối cùng này. Uyên rất là cảm phục anh vì điều đó. Bây giờ mình vẽ cái này trước vô. Dạ, bây giờ mình vẽ xong cái đám cá ở đây đi rồi mình sẽ qua cái đám bên kia. Ok. Bên đây xài cũng sướng quá nè. Đúng rồi, 11 á chị Gái Xuân đưa ắt chị vẽ đi. Anh đừng có vẽ ra con cá sấu hay cá mập nha. Yên tâm. Cái gì cũng được. Thì vẽ con bạch tuộc. Thật ra thì cái ý này mình thấy cũng khá là lạ, sẽ mất công hơn một chút. Tất nhiên là bạn là người có những cái ý tưởng hay thì mình là người sẽ cần phải tìm cách để mà thực hiện nó. Yêu Việt Nam. Nó vẽ xong cái đám cá này là về nhà hết dám ăn cá. Chú Nghĩa làm gì đó? Em muốn giả cho nó Có thời gian một vậy chút. hả? Bên kia em đang làm cái gì đó? Nhưng mà vì em muốn có cái sự thay đổi chất liệu ở đây là muốn có một cái tấm vải để đi cái họa tiết chăn con công vào. Theo đúng như Hoài Anh phân tích là một cái mảng tường trơn hết mà vẽ hoa văn thì nó chưa đủ. Thì có nghĩa em cần nó có thêm một cái lớp nữa. Vậy thì cái lớp này thì nó tỏ ra là nó cần thiết. Rồi, cho tôi xem tiếp tục ở trong phòng ngủ như thế nào. Hiện tại với cái cách xử lý này thì vẫn chưa đã. Có nghĩa là Nghĩa với lại Hoài Anh sẽ phải nghiên cứu tiếp để xem thử coi là mình xử lý các cái cạnh viền. Hiện tại các cái cạnh viền nó đang bị lộ rõ ra. Với bản thân tôi thì tôi đang rất thích cái ý tưởng của Hoài Anh về một không gian nó có tính chất hoài niệm. Tôi mang đến cho Hoài Anh một món quà. Và món quà này tôi nghĩ nó sẽ giúp cho Hoài Anh có thêm cái cảm hứng để mà mình thiết kế cái không gian này. Rồi Hoài Anh mở thử cái món quà của mình đi. Rồi. Em Mặc dù suốt cả hành trình của con không hề tâm sự hay chia sẻ khó khăn, vất vả và nỗi buồn con gặp phải. Đối với bản thân tôi thì khi tôi đọc cái clip này, tuy là lời của bố mẹ dành cho Hoài Anh nhưng tôi cũng thấy xúc động. Hoài Anh hãy dựa trên những cái lời yêu thương mà ba mẹ của Hoài Anh gửi cho em để em sẽ phải cố gắng hết mình nữa cho cái thiết kế này nha. Các bạn tiếp tục công việc nha. Hết thời gian rồi. Rồi khẩn trương.
đây là trận chiến cuối cùng rồi, thì có bất cứ những cái ý tưởng gì thì mình phải thực hiện nó. Cũng được anh Vinh ủng hộ và những cái lời động viên của bố mẹ. Nhã Uyên, đang làm gì đó? Em đang vẽ cá. Để coi coi. Dạ. Đây là cái đèn ngay góc sofa hả? Dạ đúng rồi. Hai đứa vẽ hả? Tôi đang sợ là thành thảm họa đó nha. Đó, em cũng sợ vậy. Đi xem phòng ngủ của Nhã Uyên như thế nào. Để coi trong phòng ngủ làm gì đây. Toàn bộ tổng thể là màu xanh. Có một đồ chuyển đúng không? Dạ, có một đồ chuyển. Được á. Cảm giác cái màu này là màu của buổi chiều. Dạ chiều. đúng rồi, hoàng hôn. Tôi đến đây tôi mang cho Nhã Uyên một món quà bất ngờ tiếp Quá theo. Quá nước. Món quà này rất là to. Rồi, vậy thôi Nhã Uyên ngồi xuống đây đi. Dạ. Em mở ra thử đi. Em thật sự rất cảm ơn giám khảo Hữu Vinh. Vì trong khoảng thời gian này thật sự là em bị cuốn theo công việc rất nhiều. Cứ làm cuốn theo thôi. Thì bất chợt anh gửi cho em một cái món quà làm cho em chợt nhớ về cái động lực ở quê nhà, là ba mẹ của mình với những cái sự hy vọng và mong chờ ở em. Thì đây là một cái điều rất có ý nghĩa, thật sự rất có ý nghĩa với bản thân em. Con thật sự rất cảm ơn ba mẹ. Chương trình có liên hệ với gia đình của Nhã Uyên để cần một cái nguồn động viên tinh thần, một cái tình cảm, một cái tình thân. Mà trong cái thiết kế của Hoài Anh hay của Nhã Uyên đều nó đang chất chứa những câu chuyện liên quan đến những tình cảm về quê nhà. Và rất mong em và Hoàng Quân sẽ nắm được cái tinh thần, cái tình cảm bố mẹ gửi cho Nhã Uyên để phải có một cái động lực thật là tốt để mình hoàn thành cái phần thi này. Và Hoàng Quân với Nhã Uyên hãy cố gắng lên. Tôi còn quay trở lại đây để tôi xem các bạn làm việc nữa. Cố gắng chỉ còn một phen này nữa thôi nha. Xin tạm biệt Hoàng Quân với Nhã Uyên. Nhiều khi là mình cảm thấy là mình không thể đi nổi được, nhưng mà khi mà nghĩ về gia đình, nghĩ về cái mục đích, cái mục tiêu mà mình phấn đấu thì Uyên cố gắng vượt qua. Nói chung là cũng có khóc nhẹ nhiều lắm, nhưng mà khóc xong gào nước mắt và cố gắng đi tiếp, đi làm việc tiếp đi. Anh nhớ cái đoạn mà anh Vinh bảo là trong phòng ngủ ấy, anh bảo là không để hở cái kẽ này ra, mình làm nào? Đi bột check ở đây à? Mình check thì mất rồi. Em đang hiểu sai ý của anh Vinh. Đây là cái này nè. Đó, những cạnh đỏ này bị hở nè. Trơn là những cạnh này nè. Thì nó hiện màu đỏ lên thành đốm ra một mảng. Đúng không? Anh Vinh nhưng mà là chưa tới mà. Tức là nó vẫn đang ít quá cái mảng này. Chưa tới là anh Vinh nói là về cái tổng thể cái độ cũ của bức tường này. Đúng chứ rồi. không phải là phải thêm những cái đường nứt nữa. Nhưng mà ở bên đó nó bị mới quá, nó vẫn đang đều nhau quá. Thì bây giờ anh đang phải xử lý nè. Ý là chú không có việc gì làm, nếu mà anh có việc gì để cho chú làm được giúp cái mảng đó. Vấn đề là mình không nên tham thêm đường nứt nữa. Trên góc đấy sẽ không có nứt nữa. Không nứt nữa, mà chỉ nứt ở đây thôi. Căn bản nó bị mới quá, cả cái mảng này. Đúng. Nhưng anh có việc gì chú làm giúp em không? Tại vì bây giờ đồ gỗ chưa lên là chú không có việc làm hết á. Em muốn mọi người làm việc liên tục á. Đấy khá là ưng ý với người trợ giúp của mình là Hoàng Sơn. Thì bạn vẽ rất là đúng ý tưởng của mình, cũng như là thực sự nó làm cái không gian của mình trở nên đẹp hơn rất là nhiều. Nhưng mà cái khoảng thời gian thì nó không như là mình định, cảm giác là hơi bị
kỹ quá. Thế đi, đừng có mẩy nhiều quá, đúng không? Bên này tả rất là đẹp rồi, trên kia nó nhẹ nhàng lại thôi. Tả nhẹ thôi, đừng tả nhiều quá, để nó trong, nó ít thôi. Lúc nào tâm trạng cũng rất là lo lắng và phải đi thúc giục tất cả mọi người là mọi người ôi làm nhanh lên, làm nhanh lên. Tại vì thời gian thì còn rất là ít mà nhìn thấy công việc thì vẫn chưa được để nhiều. Hết giờ rồi anh ơi. Ổn ha? Đẹp, đẹp. Sơn ơi, nghỉ tay đã. Nghỉ, đẹp nghỉ luôn quá. chứ nghỉ tay. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên, cố lên. Ra kiểm tra hàng đi rồi đi về. Chỉ còn có 1 ngày thôi và thời gian còn rất ít. Thì ngày mai chắc chắn là phải chạy thật nhanh tại vì công việc còn rất nhiều. Đồ gỗ bắt đầu lên rồi. Xinh quá. 3 ngày đầu công việc cảm giác như là tiến độ rất là chậm, nhưng mà đến ngày cuối cùng khi mà thời gian gấp rút hơn thì Hoài cũng phải đốc thúc mọi người nhiều hơn, cũng như là bản thân mình luôn phải bao quát mọi việc. Làm như nào ấy nhanh nhất có thể, vì hôm nay rất là nhiều phần công việc. Bây giờ cần bao nhiêu người trong này đóng tủ quần áo hả? 2 người đủ không? Anh Nghĩa đóng giúp em cái tủ bếp ngoài kia đi. Chú với cả anh ra ngoài kia đóng tủ bếp luôn. Chia ra chứ mọi người tập trung hết ở một góc là không có xong được việc. Hôm nay bắt buộc phải xong. Bây giờ cho cái tủ bếp lên. Mày tập trung ra anh bắn luôn. Đấy, rồi. Chia ra làm đi, không con đấy tập trung hết trong kia là chết. Mình luôn phải chạy tất cả các khu vực để có thể đảm bảo là công việc được đi đúng tiến độ cũng như là đúng ý của mình. Cái gì trời? Dạ mấy anh vô gấp giùm em cái giường với cái tủ trong phòng trước. Trong ngày thi công hôm nay thì buổi sáng mọi thứ nó gọi là tất bật và lộn xộn. Tại vì tất cả đồ gỗ là chuyển đến cùng một lúc và mọi người chia nhau ra làm, thì cái khoảng thời gian đó nè mọi thứ lung tung hết, không có thể nào mà sắp xếp đồ một cách là ngay ngắn được. Thì Uyên lúc đó là Uyên cũng hơi bị rối. Vậy cái này là cái gì? Vậy cái kia kìa. Dạ em không biết cái nào là cái giường, cái nào là cái tủ. Hai cái này là tủ thôi. Wow, được rồi. Không có gì bỏ hết, không là gì. Vô không? Đẹp quá. Tuyệt vời, cảm ơn chị nha. Thật sự là cái khoảng thời gian đó thì Uyên rất là vui vì cái sản phẩm của mình nó đã hình thành rồi, và sau đó là mình đang tô vẽ cho nó đẹp hơn, nó hoàn hảo hơn. Trời ơi, cái này là cái gì đấy trời? Trời ơi. Thưa quan tòa tôi vô tội. Trời ơi, nó như cái dành móng ngựa đó, qua hỏi Hoài Anh liền. Hoài Anh ơi, cho anh hỏi. Không có hỏi. Cái này là cái gì? Cái này á? Sao giống cái dành móng ngựa vậy? Đây là cái lan can anh ạ. Lan can hả? Trời ơi. Nhìn xem nào. Ủa mà tủ kín như thế này là cái bàn học nó như thế nào vậy? Thiết kế kiểu gì vậy? Ý của em ý là chỗ này ý nó là một khu bàn học luôn. Em quay mặt vào đây, xong rồi cái bàn học nó đi từ đây ra, thì em mới nghĩ anh bảo là từ đây ra là 80 phân, tức là nó chỉ nhô ra ở đây 30 phân thôi, còn em ngồi học em quay vào đây này. Cái bàn học mà nó từ đây ra 80 phân em sẽ làm việc bên đây. Không, em không có định quay nó ra mặt cửa sổ này mà em định úp mặt vào đây này. Hiểu không? Nó thành lỗ rỗng á. Bây giờ chỉ cần nhá, 2 cái cánh cửa dưới này thì cắt vào mỗi bên 3 phân là tổng 4 cánh là được 12 phân rồi, tịnh tiến cả khu này sang 12 phân. Cái mặt bàn này thì nữa cắt lại.
Tại vì mình còn thừa gỗ mà, cắt mặt bàn này vẫn cắt được. Sơn trắng đi là được. Có phải lấy miếng gỗ dán này làm gì đâu. Trời ơi, cái gì mà ngổn ngang tùm lum đây hả? Cái đối với phòng ăn, bàn ăn, chỗ này làm gì đối với mảng tường này? Dạ em sẽ treo một cái bức tranh chữ ở đây. Và rồi, cũng là chữ trắng đen. Có đèn thả cho bàn ăn không? Dạ có hai đèn thả. Rồi còn mấy con cá này ở đâu? Em đang định treo ở đâu đó trên cái kệ đó. Thôi không được. Con cá này cũng thú vị nè. Dạ. Hoàng Quân cắt cái dây này ra coi. Lấy dây gỡ nó ra. Thấy quá uổng quá. Cái này nó kêu được hả? Dạ. Giống như chuông gió hả? Dạ bởi vì em mới định treo ở... Vậy hả? Ở đây có gió đâu mà kêu. Trời ơi, cắt ra. Mỗi bạn cầm cho tôi 2 con cá. Rồi, bây giờ xếp cho tôi một hàng dài bên đó thử. Không, cá đứng thôi. Đứng. Rồi, xoay chóc đầu xuống thử coi. Ok. Ý là cái cách thể hiện này nó đang thú vị. Và nếu con cá được gắn trên đây, đồng nghĩa với việc phải nhờ bên Thu Hảo sẽ phải có một cái nền gì ở bên dưới, một cái đường nét màu trắng gì êm hay xanh nhạt gì bên dưới để nó link lại. Cảm giác như làm gì? Một cái rổ bự này nè, vẽ một cái nét nhỏ nhỏ, nó xếp một bầy cá ở bên trên đó. Tôi nghĩ là ngồi bàn ăn nhìn thấy điều này, nhìn ở đây tôi cảm giác nó thú vị hơn. Còn đừng có treo uổng lắm, những cái này gắn lên trên tường mới đẹp. Rồi, tạm thời là như vậy. Tôi thấy còn ngổn ngang quá trời thứ á. Không còn thời gian nữa, khẩn trương lên đi. Dạ. Xong rồi, anh giúp em treo đèn nha. Đèn trung tâm giữa này phải không? Dạ, ở giữa cái bàn này. Ở đây, đây. Dung Nghĩa, đang làm gì đó? Gắn cửa tủ anh ạ. Hoài Anh đâu rồi? Dạ đây ạ. Xin chào. Dạ. Làm gì đó, gắn rèm hả? Vâng. Trời ơi, gắn rèm á, mình cái người đã một khúc rồi thì phải lấy cái thang chứ lấy cái ghế nó làm sao với tới. Với là nó tuột cái rèm hết. Thang bận hết rồi ạ. Ủa rồi có vẽ ra tiếp không Sơn? Dạ có. Có lan ra tiếp bên kia không? Có không? Lan nét. Có Vâng, lan chút một chút thôi. và ở dưới này thì sẽ là đi nét đen nữa. Đúng rồi, là qua kia là dành cho bàn ăn đúng không? Nếu không thì nó hơi bị đường đột, nó hơi bị kết thúc. Bạn vẽ chuyển màu rất là đẹp đó. Có một lời khen. Rồi. Trời ơi, sao tôi sống sót nổi? Hả? Ý là cũng làm quá lố bớt nó lại một chút. Ý là đừng cho cảm giác rêu phong nó cũ thôi. Đăng này nó đang bị màu xanh, chỉ cần giảm cái màu xanh thôi. Rồi, bây giờ mình vô phòng ngủ đi. Bây giờ nhìn về cái tổng thể ngôi nhà của Hoài Anh, tôi vẫn đang băn khoăn. Và tôi nhìn ở đây, tôi vẫn thích ở dưới hơn ở trên. Bởi vì cái cảm giác như thế nào? Nó hiện đại, đúng chưa? Cũ chút là có, nhưng tôi cần một cảm giác hiện đại. Vậy thì cái ở bên trên đó, nó đang làm mọi thứ trở nên lem luốc. Sơn trắng hết cho tôi chỗ này. Rồi bây giờ đi ra đây, coi đây. Từ cái mảng tường đó mới nói qua tiếp chỗ này. Cái cảm giác của tôi là tôi không có đánh đổi những cái đồ giả, nhưng để cuối cùng nó không mang lại cho mình một cảm giác thoải mái. Cho nên cái chất này tôi cảm giác là nó vẫn đang phù hợp với cái gì? Một quán cà phê hơn một không gian ở. Lấy màu trắng sơn hết cho tôi luôn ha. Toàn bộ tất cả mọi thứ và những miếng lem nuốt tất cả mọi thứ sơn qua một màu trắng hết. Và sau đó Hoài Anh mới đưa cái bộ ảnh trắng đen lên đây. Nó sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. Cứ vô mà nhìn ngắm cái chân tường bên trong phòng ngủ sẽ biết nó đang hiệu quả bao nhiêu thì cái phía trên nó đang hư bấy nhiêu. Vậy thì chỗ này vẫn sẽ là như thế và tôi cần mảng tường này màu trắng. Đồng ý chưa? Tôi vẫn mong đợi cái thiết kế của Hoài Anh rất là thú vị. Ở trong đây một số cái các bạn đang làm nó vẫn đang mang lại cho tôi cảm giác là đầy tiềm năng. Mình chỉnh lại chút xíu thôi cho nó gọn gàng thì bước vô sẽ thấy dễ chịu hơn. Đồng ý chưa? Cố gắng lên nha. Xử ngay đi, không chờ nữa nha. Khi mà giám khảo Hữu Vinh bước vào thì cái sự thay đổi lớn nhất mà anh mang đến cho nhóm chính là việc thay đổi màu của mảng tường cũ. Thì lúc đấy Hoài Anh đã đấu tranh cái tư tưởng của mình rất là nhiều. Tại vì anh Nghĩa thì đã dành tất cả thời gian thi công của hôm qua để tập trung làm chính cho mảng tường này. Anh sẽ rất là buồn nếu phải xóa tất cả đi. Nhưng mà sau khi suy nghĩ kỹ rồi thì đây là thử thách cuối rồi. Hoài Anh muốn có một không gian hoàn chỉnh. Nó phải đúng với việc kết hợp giữa hiện đại và sự hoài cổ. Vì nó vẫn là một căn nhà chứ không phải là một quán cà phê. Nó
gọn một cái hình tròn, xong rồi để ra giống như là lá sen gì đó. Cứ gân lá. Gân gạt lá. Chị thấy màu đen hay màu trắng thì được? Màu trắng cho nó nhẹ. Rồi màu trắng. Anh Nghĩa ơi, cái này anh chưa cho cái đợt kệ lên hả? Không kịp nữa. Kịp mà. Anh làm sao bây giờ? Nhưng mà như thế thì trên đấy không bày được cái gì hết. Còn thời gian thì bây giờ kiếm đồ đôn của nó thôi. Không phải nó bị lọt thỏm như thế thì không để được cái đồ gì để trên đấy hết á. Bây giờ em cứ lo hết tổng thể chứ đi. Còn thời gian mình sẽ xử lý cái đó. Bày cái khu bếp đấy thì chả nói như nào. Vấn đề bây giờ em tính toán không tính đến chốn. 2 giờ, 6 giờ mới hết rồi. Bây anh giờ, làm cho em bây cái giờ này. khung tranh là những khung tranh nào? Em sẽ lo việc đấy, bây giờ anh cứ cho em cái kệ Đó, lên đi đã. em hết một lúc em giao anh khung tranh. Thì em bảo là anh làm xong em khu bếp thì em cũng muốn là nâng cái kệ đấy lên thì làm cho xong cái việc đấy đi đã. Bây giờ còn tận 4 tiếng Bây giờ đồng chị có hồ. thể là sẽ đôn một tấm ván ở đó thôi. Em Cái đồng ý này không? không tháo được hả? Tháo được, tháo hết cái dàn kệ xuống, tháo hết vách bên trong. Không, cái này cơ mà, cái kệ trong cơ mà. Không tháo được, ốc nằm bên hông, bên trong, phía sau lưng. Thế thì cắt một cái tấm ván gỗ ghép này xong sơn trắng vào xong đặt lên thôi. Khi mà anh bảo anh làm xong việc rồi thì thực sự là khi mình quay lại thì rất là nhiều điều mình đã nói chuyện với anh từ trước rồi, như là đèn gầm hay là nhìn tủ thì cái không gian nó vẫn còn thiếu. Ấy bảo làm giúp em mỗi khu bếp thôi mà, vòng đi vòng lại cũng mãi xong được cái việc gì. Mới có cảm giác như là họ anh không có lên được cái tổng thể gì. Cho nên là mọi thứ đều như là nháp mà cứ phải thay đổi liên tục. Và bản thân Nghĩa là người hỗ trợ anh thì không nắm được bất kỳ một điều gì. Thôi làm xong cái đèn đi rồi em bày đồ sau nhá. Không bao giờ bày lên nó cũng bẩn hết. Cao lên. Coi vị trí ha. Giữa bàn thì là cách cái kia 50 phân thôi. Anh cảm thấy thích nhất là khu vực phòng khách. Tại vì đây là nơi mà Hoàng Anh tập trung để kể nhiều câu chuyện nhất. Một câu chuyện về những cái điều bình dị của Hà Nội thông qua bộ sưu tập. Một mảng tường được thể hiện rất đẹp nhờ họa sĩ giúp đỡ của chương trình. Lấy họa tiết Trăn Tuân Công thì Hoàng Anh muốn đưa hết tất cả những điều đấy vào trong căn hộ của mình. Và nó được thể hiện rõ nét nhất ở trong phòng khách. Rớt xuống. Chị ạ, không sao. No. Đừng nhẹ. Trời đất ơi. Cầm. Sơn đây. Sơn là mảng tường đi. Sơn đây. Chết rồi. Em thấy phòng gọn gàng quá. Gọn gàng vì ít đồ. Thấy sao? Đẹp, rất đẹp. Trời Đẹp nhất trong tất cả các 12, cái 13 góc tập. này nó dễ thương quá chừng luôn á. Con Không, cá cái nằm hoa, trên lá sen. cái có hoa vô là nó tôn lên. Em rất cái góc này.
Dù sao thì thử thách cũng hoàn thành rồi. Nói chung á là có những lúc anh rất là bực bội, lúc anh rất là buồn em. Nhưng mà dù sao thì chúc em là thành công. Biết sao không? Thử thách kết thúc. Mong là chúng ta sẽ có cơ hội nói chuyện nhiều hơn, đừng có mất trầm tư một mình. Anh thấy em là nói chung là em mạnh mẽ, anh mạnh mẽ hơn anh tưởng tượng nhiều và em mạnh mẽ hơn anh. Nói chung là rồi thì em cũng cảm ơn anh. Thôi có gì cảm ơn, nói chung là sẽ gặp lại. Ok vậy ha. Yeah. Dạ. Đi về ăn cơm. Bây giờ là phải vui vẻ. Thử thách kết thúc. Em thích ở nhà này. Anh được tự do rồi. Không thoát được khỏi em đâu. Cái màu sắc thật là tuyệt vời. Tôi quá đơn điệu, tôi cũng không thích phòng này nữa. Vào đêm trao giải tuần sau, chúng ta sẽ được gặp lại 10 thí sinh đã từng đồng hành với chương trình. Với toàn bộ cái thiết kế này đối với phòng ngủ của em, nó quá sức khủng khiếp. Đó là cái tình cảm của em. Nó là căn nhà trong mơ của em. Quán quân của chương trình chính là Đón xem tập 15 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 11 tháng 12 năm 2016 trên kênh HTV7. Được rồi. Chưa được. Được rồi.